mukbang theo phong cách idol tốt tớp nha. Biết quân kho. Nó ngọt thanh của vị ớt, ngọt rau củ nha, không phải vị ngọt của trái cây. Rồi mazone nó béo béo chua chua ngọt ngọt. Cái quan trọng là cái mazone này mọi người đừng mua được chưa? Cái gì thơm nữa mà mọi người mukbang ớt trái cây cùng lên nha. Cái vị ngọt thanh, ngọt của rau củ nha, không phải vị ngọt của trái cây. Cái quan trọng là cái mazone này mọi người đừng mua đỡ chua. Đây là ngọt dịu, dịu ngọt gì đó. Tôi thấy cực kỳ thích thì tôi mới ăn cái cỡ này á mấy bạn.